Cuộc xung đột Đông Âu vẫn tiếp diễn với nhiều tình tiết mới. Ukraine cáo buộc Nga phóng hơn 1.000 quả đạn pháo, giáng đòn chí mạng vào mạng lưới điện đất nước. Ở phía ngược lại, Moscow tố Kiev không kích quy mô lớn vào trung tâm Donetsk. Không dừng lại ở đó, Moscow nói Ukraine đang đùa giỡn với mạng sống người dân, liên tiếp tấn công nhà máy Zaporizhia. Ở diễn biến đáng chú ý khác, Điện Kremlin nói định hướng quốc phòng của Mỹ đang đối đầu với Nga. Giữa lúc đó, Ngoại trưởng Lavrov tuyên bố Nga muốn EU là một phần bình đẳng của thế giới ba cực, đồng thời nêu điều kiện để đối thoại với các nước phương Tây. Tại khu vực châu Á, Nhật Bản có kế hoạch xem động thái quân sự của Trung Quốc là thách thức đối với trật tự quốc tế. Chủ tịch Tập Cận Bình công du đến Riyadh, cột mốc trong quan hệ giữa Trung Quốc và Ả Rập. Cùng một số tin tức xã hội đáng chú ý khác, tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến liên quan đến mặt trận Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hãng tin Interfax của Ukraine dẫn lời một quan chức cấp cao của nước này hôm 7 tháng 12 cho biết các lực lượng Nga đã phóng hơn 1.000 quả đạn pháo và tên lửa vào mạng lưới điện của Ukraine. Hãng tin Reuters dẫn lời giám đốc điều hành Ukrenergo là Volodymyr Kurutsky phát biểu tại một cuộc họp do Ngân hàng Phát triển và Tái thiết châu Âu EBRD tổ chức rằng Ukraine đang lùng mua các thiết bị phức tạp cần thiết trên khắp thế giới để sửa chữa mạng lưới điện. Theo ông Volodymyr Kurutsky, 8 đợt không kích gần đây của Nga đã khiến các cơ sở hạ tầng quan trọng của Ukraine bị hư hại nghiêm trọng và dẫn tới tình trạng mất điện khẩn cấp và theo kế hoạch trên toàn Ukraine. Những cuộc tấn công này là đòn giáng mạnh nhất vào lưới điện mà nhân loại từng chứng kiến. Hơn 1.000 quả đạn pháo và tên lửa đã được bắn vào các trạm điện và đường dây điện, bao gồm cả trạm biến áp. Mặc dù mức tiêu thụ điện đã giảm từ 25% đến 30% so với giai đoạn trước khi xảy ra xung đột, Ukraine hiện vẫn đang thiếu hụt điện nghiêm trọng, ông Kurutsky cho hay. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky trong cùng ngày cho biết các đợt pháo kích của Nga tại thị trấn Kurakhov ở miền đông Ukraine hôm 7 tháng 12 đã khiến 10 người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương. Ông Zelensky đồng thời nói rằng giới chức Ukraine đang nỗ lực tăng cường nguồn cung cấp điện, nhưng tại Kiev và một số khu vực khác, tình hình này vẫn chưa được khắc phục. Trong khi đó, theo Reuters, giới chức thân Nga tại thành phố Donetsk, thủ phủ của Cộng hòa Nhân dân Donetsk DPR tự xưng hôm 6 tháng 12, cáo buộc quân đội Ukraine đã tiến hành nhiều đợt tấn công dữ dội nhằm vào nhiều mục tiêu tại thành phố này. Theo thị trưởng Donetsk Alexei Kulemzin, quân đội Ukraine đã tiến hành tập kích tên lửa và pháo kích dữ dội vào một tòa nhà văn phòng, nhiều trung tâm thương mại, một khu chợ cùng nhiều mục tiêu dân sự khác trong ngày 6 tháng 12. Theo ông Kulemzin, tất cả các mục tiêu này nằm tại khu vực trung tâm của thành phố. Thị trưởng Kulemzin tiết lộ ít nhất 6 người đã thiệt mạng sau vụ tập kích hỏa lực quy mô lớn của quân đội Ukraine. Phía Ukraine phủ nhận nhắm mục tiêu vào dân thường và hiện chưa bình luận về các cáo buộc này của Nga. Ở phía ngược lại, hãng tin Sputnik News dẫn lời phát ngôn viên của Nga tại Liên Hợp Quốc Natalia Kaminskaya hôm 7 tháng 12 cho rằng Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã ra lệnh tấn công nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia và đây là hành động đùa giỡn với mạng sống của người dân đất nước cũng như của người dân châu Âu. Phát biểu tại cuộc họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, bà Kaminskaya nói rằng quân đội Ukraine đã pháo kích liên tục vào nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia, đặc biệt là vào ngày 19-20 tháng 11, làm dấy lên lo ngại về sự cố hạt nhân tại khu vực này. Bên cạnh đó, nữ phát ngôn viên cho biết Moscow đang nỗ lực để đảm bảo an ninh cho phái bộ của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA trong chuyến thăm nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia hôm 1 tháng 9, trước những hành động khiêu khích của chính quyền Kiev. Đồng thời, bà Kaminskaya nhấn mạnh rằng Nga ủng hộ việc thiết lập một khu vực an ninh xung quanh nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Về nguyên tắc, chúng tôi ủng hộ sáng kiến này, nhưng cần phải thống nhất về các thông số của khu vực này để không làm suy yếu khả năng bảo vệ nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia và làm tăng thêm mối đe dọa tấn công cực đoan, nữ phát ngôn viên nói. Hồi tháng trước, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Vesinin nói với Sputnik rằng cần phải thiết lập vùng an toàn xung quanh nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia càng sớm càng tốt, và Moscow đang lên kế hoạch với IAEA cũng như Tổng Giám đốc cơ quan này, ông Rafael Grossi, để thúc đẩy quá trình này. Nằm ở tả ngạn sông Dnepr, Zaporizhia là nhà máy điện hạt nhân lớn nhất ở châu Âu về số lượng tổ máy và sản lượng. Kể từ khi Nga kiểm soát khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine hồi cuối tháng 2, cơ sở này đã hứng chịu nhiều đợt pháo kích. Cả Kiev và Moscow cáo buộc lẫn nhau chịu trách nhiệm các vụ tấn công
và gây ra mối đe dọa tai nạn hạt nhân. Không dừng lại ở đó, Bộ Quốc phòng Nga hôm 7 tháng 12 đã công bố đoạn video về một đoàn tàu bọc thép mà Moscow đã triển khai trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Theo bộ này, đoàn tàu chở theo súng phòng không hai nòng, trong khi binh sĩ Nga được trang bị súng máy hạng nặng và một số loại vũ khí nhỏ, bao gồm cả súng bắn tỉa. Các nhiệm vụ chính của binh sĩ trên đoàn tàu là trinh sát, rà phá bom mìn và sửa chữa các đường ray bị hư hỏng nếu cần. Theo Reuters, hình ảnh các đoàn tàu tham gia xung đột được nhìn thấy lần đầu trong nội chiến Mỹ vào giữa những năm 1860. Hình ảnh này cũng trở thành biểu tượng của nội chiến Nga vào đầu thế kỷ 20. Nga đã triển khai các đoàn tàu bọc thép trong chiến tranh Chechnya vào cuối những năm 1990, cũng như trong cuộc chiến 5 ngày ở Georgia vào năm 2008. Các lực lượng thân Nga ở vùng Donbass cũng vận hành đoàn tàu bọc thép khi chiến đấu với quân đội Ukraine vào cuối năm 2015. Ở một diễn biến khác, theo Reuters, Điện Kremlin hôm 7 tháng 12 cho rằng việc các nhà lập pháp Mỹ nhất trí cung cấp ít nhất 800 triệu đô la Mỹ cho Ukraine nhằm hỗ trợ thêm an ninh cho nước này trong năm tới là hành động đối đầu với Nga. Trả lời phóng viên qua điện thoại, phát ngôn viên Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov nói rằng văn kiện được thông qua có tính chất cực kỳ đối đầu liên quan đến đất nước chúng tôi. Trước đó, dự thảo đạo luật ủy quyền quốc phòng NDAA tài khóa 2023 công bố ngày 6 tháng 12 cho biết Mỹ sẽ chi ít nhất 800 triệu đô la Mỹ cho sáng kiến hỗ trợ an ninh Ukraine, tăng 500 triệu đô la Mỹ so với mức đề xuất trước đó của Tổng thống Joe Biden. Dự luật cũng tạm thời dỡ bỏ một số hạn chế đối với hợp đồng cung cấp vũ khí cho Ukraine. Dự kiến dự thảo NDAA tài khóa 2023 sẽ được Hạ viện và Thượng viện Mỹ thông qua ngay trong tháng này. Sau đó sẽ được chuyển lên Nhà Trắng để ký ban hành luật. Bên cạnh đó, theo TASS đưa tin, Nga muốn Liên minh châu Âu là một phần bình đẳng trong thế giới đa cực, nhưng EU không được phụ thuộc hoàn toàn vào Mỹ. Tuyên bố được Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đưa ra trong diễn đàn Price-Markov Reading hôm 7 tháng 12. Tuy nhiên, chúng tôi muốn EU là một trong những cực của thế giới đa cực. Liên minh này vẫn còn cơ hội cho điều đó. EU có thể tham gia bình đẳng vào quá trình này khi họ nhận ra họ không cần phải hoàn toàn theo gót Mỹ. Theo hãng tin TASS dẫn lời Ngoại trưởng Nga cho biết. Nhà ngoại giao nói thêm, nếu so với EU thì Ấn Độ, Brazil, các quốc gia vùng vịnh Ba Tư, các hiệp hội khu vực ở châu Phi và châu Mỹ Latin có nhiều lý do hơn để trở thành một phần của thế giới đa cực. Ngoại trưởng Nga nhấn mạnh, châu Âu có những lợi ích không trùng với lợi ích của Mỹ và châu Âu không thể bảo vệ những lợi ích đó. Theo ông Lavrov, chuyến thăm Washington của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã khẳng định điều này. Cũng tại diễn đàn Primakov Readings, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov hôm 7 tháng 12 khẳng định rằng Nga sẵn sàng tiến hành một cuộc đối thoại nghiêm túc với các nước phương Tây. Nhưng ông nêu ra điều kiện để điều đó xảy ra. Phương Tây đã ngừng hợp tác với chúng tôi, họ đã dựng lên một bức tường. Chúng tôi chỉ đơn giản là giữ liên lạc với những người sẵn sàng đối thoại. Hãng tin TASS dẫn lời Ngoại trưởng Nga nói. Theo nhà ngoại giao, Nga sẽ sẵn sàng cho cuộc đối thoại nghiêm túc với Mỹ và châu Âu khi những người có tư duy tiến bộ lên nắm quyền ở đó. Trong khi chờ đợi đến kỷ nguyên tươi sáng đó, chúng tôi luôn sẵn sàng thảo luận với những người bình thường từ cộng đồng chuyên gia, Ngoại trưởng Lavrov nói thêm. Bên cạnh đó, ông nhấn mạnh rằng Nga không tạo ra một bi kịch từ tình hình hiện tại. Tôi tin rằng đây là một bi kịch cho nền văn minh phương Tây, cho hệ thống trật tự thế giới của phương Tây, vốn dựa trên các nguyên tắc toàn cầu hóa mà người Mỹ đưa ra. Những nguyên tắc đó hoàn toàn mất uy tín, không đáng tin cậy, không thể được tôn trọng và áp đặt lên những người khác, Ngoại trưởng Nga nhấn mạnh. Hiện các nước khác chưa đưa ra phản ứng về bình luận của ông Sergei Lavrov. Hãng tin Reuters dẫn đoạn video được phát trên truyền hình Ả Rập Saudi cho thấy Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đến thủ đô Riyadh của nước này vào hôm 7 tháng 12 vừa qua và được chào đón bởi Quốc vương Ả Rập Xê Út Salman bin Abdulaziz. Cuộc gặp giữa cường quốc kinh tế toàn cầu và gã khổng lồ năng lượng vùng vịnh diễn ra trong bối cảnh Mỹ và Ả Rập Xê Út đang vướng vào cuộc tranh cãi gay gắt về sản lượng dầu. Bắc Kinh ca ngợi chuyến thăm này là sáng kiến ngoại giao lớn nhất của Trung Quốc trong thế giới Ả Rập. Theo phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Trung Quốc, bà Mao Ninh, chuyến đi của ông Tập Cận Bình tới Riyadh được mô tả là một cột mốc cho quan hệ Ả Rập Trung Quốc. Trong đó, Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ tham dự Hội nghị Thượng đỉnh Trung Quốc, các quốc gia Ả Rập đầu tiên và Hội nghị Thượng đỉnh Trung Quốc, Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC. Trung Quốc coi Ả Rập Saudi là đồng minh chủ chốt của mình ở khu vực Trung Đông. Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc, ông Vương Nghị hồi tháng 10 cho biết Ả Rập Saudi là một ưu tiên trong chiến lược ngoại giao khu vực và tổng thể của Trung Quốc. Theo Kyodo News, dẫn nguồn tin từ chính phủ Nhật Bản hôm 7 tháng 12 cho biết, nước này đang xem xét mô tả các động thái quân sự của Trung Quốc là một thách thức đối với trật tự quốc tế. Cụ thể, Tokyo có kế hoạch coi Trung Quốc là thách thức đối với Nhật Bản và các nước có cùng quan điểm, cũng như trật tự quốc tế trong chiến lược an ninh quốc gia của nước này.
văn kiện sẽ được sửa đổi cùng với 2 tài liệu liên quan đến an ninh khác vào tuần tới. Theo một số nhà lập pháp của Đảng Dân Chủ Tự do tại Nhật Bản, việc đề cập đến Trung Quốc theo cách mô tả nói trên nhằm thể hiện nhận thức về cường quốc mới nổi, dù có thể khiêu khích Bắc Kinh. Tuy nhiên, nguồn tin cho hay, trong chiến lược phòng thủ quốc gia của Nhật Bản, một tài liệu trực thuộc chiến lược an ninh quốc gia có thể đề cập đến việc Trung Quốc bắn tên lửa đạn đạo vào vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản hồi tháng 8 vừa qua như một mối đe dọa. Theo Kyodo News, kế hoạch nói trên của chính phủ Nhật Bản dường như đi ngược với mong muốn duy trì đối thoại với Trung Quốc sau khi hai nước này tổ chức các cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên sau gần 3 năm hồi tháng trước. Theo Sputnik News, làn sóng giận dữ của người biểu tình Mông Cổ đã bùng phát sau hàng loạt các cáo buộc liên quan đến việc nhiều quan chức chính phủ thu lợi từ việc bán than đá bất hợp pháp cho Trung Quốc. Trong bối cảnh đó, Thủ tướng Mông Cổ Oyun Enden Lutsanam Ramsay hôm 7 tháng 12 đã phát biểu trước toàn quốc, kêu gọi người dân giữ bình tĩnh và cam kết điều tra vụ việc. Cụ thể, các cuộc biểu tình rầm rộ tiếp tục diễn ra ở Mông Cổ trong nhiều ngày qua sau khi các phương tiện truyền thông đưa tin về vụ biển thủ than đá trị giá 1,8 tỷ đô la Mỹ. Các sự kiện được diễn ra trước cung điện chính phủ ở thủ đô Ulaanbaatar hôm 5 tháng 12 là đỉnh điểm của làn sóng phản đối kịch liệt từ công chúng trong 2 tháng qua, với sự tham gia của hàng nghìn người. Các cuộc biểu tình đã tiếp diễn vào hôm 6 tháng 12, nhưng với số lượng người tham gia ít hơn. Bộ trưởng Tư pháp Mông Cổ cho biết, chính phủ nước này đã thông qua các kênh ngoại giao yêu cầu Trung Quốc tham gia hỗ trợ điều tra vụ việc. Ngành công nghiệp khai thác than đá chiếm 1/4 tổng sản phẩm quốc nội GDP của đất nước, chiếm hơn một nửa trong số 86% hàng xuất khẩu của Mông Cổ sang Trung Quốc. Tuy nhiên, theo phương tiện truyền thông địa phương đưa tin hôm 5 tháng 12, khối lượng than đá xuất khẩu từ Mông Cổ khác với lượng mà Trung Quốc nhận được. Cuba vốn là nơi sinh ra các võ sĩ quyền Anh hàng đầu thế giới. Tuy nhiên, các nữ võ sĩ tại đảo quốc vùng Caribe vẫn bị cấm thi đấu nhiều thập kỷ qua. Trong thông báo mới đây, chính phủ Cuba cho biết sẽ hợp pháp hóa sự tham gia của phụ nữ trong môn thể thao này. Hãng tin Reuters cho hay trong thông báo hôm 5 tháng 12, các quan chức Cuba cho phép phụ nữ tham gia các giải đấu quyền Anh, lần đầu tiên từ sau cuộc cách mạng của Fidel Castro năm 1959. Tại một cuộc họp báo, sau khi công bố quyết định hợp pháp hóa sự tham gia của phụ nữ trong môn quyền Anh, Phó Chủ tịch Viện Thể thao Cuba, ông Ariel Sáenz, kỳ vọng quyền Anh nữ sẽ mang lại huy chương cho Cuba trong thời gian tới. Ông Sáenz cũng cho biết với bộ luật gia đình được phê duyệt gần đây của Cuba đã có những quy định nhằm xóa bỏ sự phân biệt đối xử với phụ nữ và cung cấp nền tảng pháp lý cho động thái này. Được biết, trước đây phụ nữ tại Cuba được phép tham gia đấu vật, cử tạ, karate, taekwondo và judo, nhưng lại bị cấm thi đấu quyền Anh. Việc bổ sung môn thể thao này trở thành tin vui cho nhiều phụ nữ. Họ đã tập luyện trong nhiều năm nhưng phải rời đảo quốc nếu muốn được thi đấu. Tôi muốn tập luyện với hy vọng phụ nữ sẽ được phép tham gia quyền Anh, nhưng thời gian trôi qua và động lực trong tôi bắt đầu tắt dần. Bây giờ tôi rất vui với tin này vì tôi muốn giành được huy chương tại các giải đấu trong nước và quốc tế. Theo Reuters, vào năm 2009, Ủy ban Olympic Quốc tế IOC thông báo rằng phụ nữ có thể bắt đầu thi đấu môn quyền Anh tại Thế vận hội. 3 năm sau, đã xuất hiện những võ sĩ nữ đầu tiên thi đấu tại Thế vận hội London năm 2012. Đài NHK hôm 7 tháng 12 dẫn lời cơ quan năng lượng quốc tế IEA cho biết năng lượng tái tạo dự kiến sẽ vượt qua than đá để trở thành nguồn phát điện lớn nhất toàn cầu vào năm 2025. IEA cho biết trong báo cáo hôm 6 tháng 12 rằng công suất năng lượng tái tạo toàn cầu dự kiến sẽ tăng 2.400 GW trong giai đoạn từ 2022 đến 2027. Con số này tương đương với tổng lượng điện được sản xuất bởi năng lượng mặt trời, gió và các nguồn năng lượng tái tạo khác trong 20 năm trước. Báo cáo lưu ý, giá điện và khí đốt tăng cao do xung đột Nga-Ukraine đã thúc đẩy các nước chuyển sang sử dụng năng lượng tái tạo để giảm sự phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch nhập khẩu. Báo cáo cũng nói thêm, không chỉ các quốc gia châu Âu mà cả Mỹ, Trung Quốc và Ấn Độ đang thúc đẩy triển khai năng lượng tái tạo nhanh hơn so với kế hoạch trước đây. Giám đốc điều hành IEA Fatih Birol nhấn mạnh, 5 năm tới sẽ là bước ngoặt lịch sử hướng tới một hệ thống năng lượng sạch hơn và an toàn hơn. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.